chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Chúc Thành Công bình tĩnh là mẹ của Thành Công. Cảm ơn. Tôi tin là mọi việc đều tốt đẹp, nhưng cần cảnh giác bác sĩ Tạo. Tôi hiểu, cảm ơn. Ai mang qua vào hành lang phòng mổ? Có lẽ chị Oanh. Mang ngay ra phòng ngoài giúp tôi. Trong khu vực phòng mổ không nên để những thứ có mùi lạ. Dạ. Tất cả kết quả các xét nghiệm và siêu âm đã đầy đủ. Chị đã báo bác sĩ Tạo chuẩn bị gây mê hồi sức chưa? Anh đến đây sớm nhất, chưa thấy ai. Anh đi đâu không rõ. Chị Hòa, chị đi tìm anh Tạo đến đây ngay. Cái lối ở đâu đến giờ mổ lại biến mất. Dạ. Cái lối ở đâu? Vừa được công nhận làm bác sĩ chính thức, đã đội lên giọng làm phách. Sao giờ này anh chưa có mặt ở phòng mổ? Để tôi bị chửi oan kìa. Xin lỗi, tôi không nghĩ bệnh nhân được đưa đến phòng mổ nhanh như vậy. Nhiều người nói ca nặng để cho bác sĩ Dân làm phẫu thuật chính là coi thường tính mạng của con người. Đó không phải là công việc của chị lo. Bác sĩ Dân không coi anh ra gì, mà sao anh binh cô ta chằm chặp vậy? Đó cũng không phải là công việc của chị. Xin lỗi, tôi sơ ý. Có phải vì tôi mổ nên anh cố ý đến trễ phải không? Tôi đã xin lỗi rồi mà. Anh cho tôi xem phương án gây mê của anh.
Em không tin anh sao? Cảm ơn. Tất cả chuẩn bị xong chưa? Xong rồi. Dạ xong. Dạ xong. Cho đến nay tôi vẫn cho rằng việc anh đối xử với bác sĩ Thanh như vậy là nhẫn tâm. Hiện tại anh ấy đang trong tâm trạng phẫn uất. Nếu vẫn tiếp tục để anh ấy trong hoàn cảnh này sẽ dẫn đến hậu quả xấu hơn cho anh ấy. Và sự vô tình của chúng ta khiến chúng ta 2 lần phạm tội nhẫn tâm. Vì vậy tôi tha thiết yêu cầu các anh nên quan tâm đến anh ấy. Nếu cần phải nhẫn nhịn cũng nên nhẫn nhịn để anh ấy trở lại bệnh viện làm việc. Tôi có đến thăm, sau đó nhiều lần gọi điện thoại, nhưng anh ấy nhất định không tiếp. Tôi hiểu ý chị Oanh. Lần trước tôi đã nói với chị, bác sĩ Thanh làm đơn xin nghỉ trước. Và tôi, sau khi cố gắng tiếp xúc vận động không được, mới buộc phải đáp ứng yêu cầu của ông. Như vậy, về mặt pháp lý là công bằng. Song, về mặt tình nghĩa, đúng là có sự nhẫn tâm. Bác sĩ Thanh là bác sĩ tài năng, chính là thầy, là người từng nâng đỡ, bảo vệ tôi. Ông ta rất có uy tín trong ngành. Tuy không nhận trọng trách lớn, nhưng ông vẫn muốn dành ảnh hưởng của mình bao trùm lên đời sống tinh thần của bệnh viện, thậm chí toàn thành phố, toàn quốc. Uy tín của một ông vua không ngai. Uy tín đó, nếu đúng đắn, sẽ rất có lợi cho sự nghiệp chung. Nhưng nếu sai, sẽ vô cùng tệ hại. Vua không ngai, dù đúng hay sai, cũng là một thế lực siêu pháp lý. Trong khi chúng ta lại cần một trật tự pháp lý. Đó là ranh giới mà bác sĩ Thanh cũng phải biết để cùng nhân nhượng. Nhưng chính thế lực siêu pháp lý của các vua không ngai đó đã dựng nên anh. Tôi không phủ nhận rằng mình đã biết lợi dụng các thế lực đó để đạt mục đích. Đó là loại thế lực chỉ nên tận dụng nó để chớp thời cơ, chứ nuôi dưỡng nó lâu dài là tự sát. Muốn đứng vững, tôi phải thoát ly càng nhanh càng tốt khỏi sự thao túng của các thế lực đó. Bằng cách triệt hạ luôn cả ân nhân của mình à? Anh đâu? Hãy nói thật xem. Có bác sĩ Thanh ở bệnh viện này, anh và chị Loan dễ hay khó làm việc? Về chuyên môn, không thể thiếu một người như bác sĩ Thanh. Nhưng về tổ chức, quả thật là có một số khó khăn. Bệnh viện là một tổ chức, nhưng trong đầu bác sĩ Thanh, cả bệnh viện đều là học trò ổng. Một người đàn bà không thể làm giám đốc hay đứng đầu một khoa. Chị vẫn luôn là người được ổng chia sẻ nhiều tâm sự, nghĩa là rất tin. Nhưng khi trọng dụng, ổng lại vẫn chọn tôi, dẫn đến kết quả ngược đời. Tôi sai nhiều hơn đúng, nhưng vẫn thắng chị. Với ổng, tôi nhẫn tâm, thậm chí còn mang tiếng lừa thầy phản bạn. Nhưng rõ ràng bệnh viện đang tốt lên thì sao? Tốt lên bằng tiếng xấu thì cũng có lúc xấu đi. Đó chỉ là mong muốn hoặc là dự báo riêng của chị thôi. Chúng ta sẽ cùng chờ đến hồi sau để xem tôi đúng hay chị đúng. Thật tình, tôi muốn sau khi bệnh viện ổn định trong nền nếp mới, sẽ mời bác sĩ Thanh làm phó giám đốc, chủ tịch hội đồng khoa học của bệnh viện.
Cảm ơn tất cả. Chúc mừng ca mổ đầu tiên của em. Cảm ơn chị đã cho em cơ hội. Hóa ra chị chỉ đạo mang hoa của tôi sang phòng bên để tranh tặng hoa trước tôi. Bác sĩ Tạo gây mê hơi bị lộ à. Tôi không biết gì về bó hoa đó đâu. Nhưng nếu cậu nói vậy, tôi xin nhường vinh dự lại cho cậu. Không lại tiếc công long trọng viên. Chúc mừng ca mổ đầu tiên của em. Và cái gì? anh định nói chúc mừng sự giả từ danh hiệu bác sĩ thực tập, nhưng sợ em tự ái đùng đùng bỏ đi nên anh không dám nói. Cảm ơn. Chúc mừng em. Vừa là người cũ của khoa, vừa thay mặt ban giám đốc, xin chúc mừng ca mổ đầu tiên của cô. Cảm ơn anh. Chúc mừng sự thành công của ca mổ. Cảm ơn sự tín nhiệm của anh. Chắc em bất ngờ khi có mặt chị ở đây. Xin em nhận cho chị bó hoa với tấm lòng biết ơn, vì người vừa được em mổ cứu sống chính là em trai của chị. Tại sao? Vì tôi hoàn toàn tin ở cô. Đây không phải là sự quá sòng phẳng, mà là gái có công chồng chẳng phụ. Chỉ mong em thay mặt cho ca mổ nhận số tiền bồi dưỡng của gia đình chị, gọi là của ít lòng nhiều. Tôi rất cảm ơn chị. Dù bệnh viện đã bỏ lệnh cấm nhận tiền bồi dưỡng của gia đình bệnh nhân, và dù giá trị của một ca mổ có đơn giá bằng tiền, tôi cũng không bao giờ nhận. Mong chị cất giùm. Đạo đức giả. Im miệng đi. Em không nhận, chị cũng không thể đem về. Chị đây là của gia đình nhờ chị chuyển. Hay chị nhận giùm em. Nếu không còn gì để nói, cô có thể đi về, để anh chị em ở đây tiếp tục làm việc. Xin chào. Anh nỡ làm bẽ mặt em như vậy sao? Chính em mới làm bẽ mặt anh. Anh đã nói không cần đến cảm ơn làm gì, em cứ đòi đến. Người ta biết quan hệ với em và anh rồi, anh vẫn sợ không dám công khai. Anh sợ đã kiên quyết không cho em đến. Đây là vấn đề tế nhị. Lúc cho đến đã dặn đi dặn lại, chỉ cần nói lời cảm ơn và tặng hoa là đủ. Em một điều dạ, hai điều dạ, anh chỉ muốn chui xuống đất. Em là vậy đó. Công người ta cứu sống em mình đáng giá ngàn vàng, mình không biếu người ta là vô ơn. Với lại đây là tiền của ba má em, chứ không phải tiền của em. Hồi mà ba em nằm viện cũng có lệnh cấm, nhưng anh vẫn nhận tiền bồi dưỡng. Bây giờ chính anh là người bãi bỏ, thì anh phải để cho người ta nhận, chứ sao lại trách em. Anh với em ngôn ngữ ngày càng bất đồng. Không thể có chuyện gặp nhau chỉ vì mọi giá trị xung quanh đều được em quy ra tiền. Em quen rồi. Còn anh, tại sao từ khi làm giám đốc mới quy đổi các thứ vào kỹ cương và sự tế nhị? Em rất bất bình khi thấy chị vỗ tay lúc bác sĩ Hùng tặng hoa cho bác sĩ Dân. Một số người ở trong khoa và bệnh viện nói rằng chỉ một chức chủ nhiệm khoa đã đủ khiến cho chị quay ngoắt 180 độ. Thì tôi cũng tầm thường chứ gì. Nếu ai nghĩ như vậy, hãy để cho họ nghĩ.
Nếu là chỗ thân thiết với anh Nam, chị hãy nói với anh ta điều chị vừa nói với tôi. Vì anh ta không những quay ngoắt 180 độ, mà còn đầu hàng vô điều kiện một cách sống sượng. Chị cứ đi trước, em có công việc rồi sẽ theo chị ngay. Anh Nam, anh đứng đây làm gì đó? Vừa quá căng thẳng trong ca mổ, ra đứng thả lỏng để thư giãn cơ bắp. Anh thấy em đi với bác sĩ Oanh cơ mà. Bác sĩ Oanh bị em quay lại nói, anh có nịnh bác sĩ Hùng thì cũng phải kín đáo một chút, và cũng phải biết đỏ mặt. Anh thấy bác sĩ Oanh vỗ tay, anh vỗ theo. Anh cũng đâu thấy bác sĩ Oanh đỏ mặt. Em đã cắn răng quên chuyện từng là nạn nhân của bác sĩ Hùng. Nhưng em cũng không thể chấp nhận được việc anh bỗng nhiên trở thành một kẻ xu nịnh ông ta một cách chân tráo như hiện nay. Anh đã nhận mình là thằng hèn rồi mà. Thật là ghê sợ. Bình! Để con vô nhà lấy bình cho má cắm hoa nghe. Con nhớ đừng làm ồn, con biết tánh ba rồi đó mà. Má yên tâm đi, trong ngày thiêng liêng này con sẽ làm cho ba trở nên vui vẻ và yêu đời. Nội ơi, bình hoa nhà mình nội cất đâu? Má và con đã gọi điện thoại về, dặn nội đừng nấu gì, để nhà hàng đưa đồ ăn tới mà. Chị và con Kim điện về, nhưng anh ấy nói đó là chuyện của hai mẹ con chị. Anh ấy vẫn ăn cơm bình thường. Má thấy con có làm gì quá đáng lắm đâu. Mà thí dụ có quá đáng thì kỷ niệm ngày cưới anh cũng phải rộng lượng một chút chứ. Cứ như vậy mãi, con không biết đường nào mà chiều. Tôi không biết nói thế nào nữa. Điều gì nói được tôi đã nói hết rồi. Má ơi, xe tới rồi. Bó hoa này lát nữa má tặng cho ba nghe. Hai chị đem vô đây. Chị cứ vô nói với anh ấy một tiếng đi. Dạ. Dạ, cháu về. Xin chào. Cảm ơn chị. Hôm nay kỷ niệm ngày cưới, em có đặt nhà hàng mang đồ ăn tới. Em mời anh. Tôi đã nói má nấu cơm tôi ăn riêng rồi. Làm ơn đóng cửa giùm cho. Sự thật, anh giận em điều gì? Trong cái nhà này, tất cả mọi việc đều đổ hết lên đầu em. Anh không thông cảm, mà lại còn làm khổ em hơn nữa. Làm ơn đóng cửa giùm. Mời cô vô đây. Má à, ba kêu má kìa. Một câu nhịn, 9 câu lành con à. Cô ngồi đi. Cô biết vì sao tôi không muốn nói bất cứ điều gì với cô nữa không? Vì kể từ khi cô trở thành bà chủ, kiếm được nhiều tiền, lời nói của tôi đâu còn giá trị với cô. Anh nói em không hiểu, em không biết. Em đã coi thường anh trong trường hợp nào? Đến nước này mà cô vẫn còn dối trá trơ trẽn được sao? Có phải cô vẫn giấu tôi, thường xuyên bỏ dạy buổi sáng ở trường để đến điều hành công ty không? Hiện tại ở công ty đang có một số vấn đề phức tạp, và do việc ông Hán sắp từ Mỹ trở về, nên một số buổi sáng có giờ trống. Em có ghé qua công ty thật, nhưng hoàn toàn không có ảnh hưởng gì đến việc dạy học cả. Tôi không nói đến việc ảnh hưởng hay không, mà tôi nói việc cô đã vi phạm lời hứa,
không đến công ty vào những ngày lên lớp. Em ruột cô mà cô còn không tin thì cô còn tin ai? Xong tôi biết đó chỉ là cái cớ. Cái máu ham tiền nó đang bào mòn và làm biến chất con người nhà giáo của cô, biến mất tình chị em trong cô. Vợ chồng cậu Tường mất bao nhiêu công sức để gây dựng công ty như ngày nay, khiến cô lóa mắt thấy ngon tưởng dễ, kiếm chuyện nghi ngờ tống khứ họ đi. Tôi nói có đúng không? Anh nghe ai mà lại suy diễn như vậy chứ? Ngoài đời đã đầy rẫy những chuyện tráo trở phản trắc rồi. Nhưng tôi nói trước, căn bệnh đó nếu có ở cô, phải bước qua cái xác của tôi, rồi hãy thâm nhập vào cái nhà này. Tôi nói xong rồi đó. Cô ra đi. Tôi hối hận vì đã nghe ông Lý Hán đồng ý mở công ty, đưa cô vào việc buôn bán. Anh đã nói thẳng như vậy thì em cũng xin nói thẳng. Điều mà cả tuần nay em đã dây dứt, không biết có nên nói hay không. Nguyên do cũng chỉ vì anh đang chịu nỗi đau do những thay đổi bất ý trong bệnh viện. Giờ lại thêm chuyện này nữa, em sợ anh chịu không nổi. Vì vậy em phải giấu. Định là khi nào anh bớt buồn, em sẽ nói. Tôi không quá yếu đuối như cô tưởng đâu. Nếu vậy em xin nói. Vì danh dự của gia đình mình với ông Lý Hán, đã đến lúc em phải nghỉ việc dạy học để toàn tâm toàn ý tập trung vào công việc của công ty. Nếu không, tình hình sẽ rất xấu. Xấu như thế nào? Anh đọc báo cũng thấy, do khủng hoảng kinh tế của châu Á ảnh hưởng vào Việt Nam, nên tất cả các công ty kinh doanh xuất nhập khẩu đều rơi vào tình trạng khó khăn. Nhất là các khoản vốn đầu tư và nợ nần hai chiều. Nếu đúng vậy, cô nhảy vào sẽ giải quyết được gì? Cậu Tường biết bơi còn chết đuối, cô không biết nhảy vào cứu được hả? Thời gian vừa qua em đã tích lũy được một số kinh nghiệm. Tôi không bao giờ đổi một bà vợ nhà giáo lấy một bà vợ nhà buôn. Điều này đã trở thành nguyên tắc và đã có thỏa thuận giữa tôi và cô rồi. Em sẵn sàng chịu hình phạt vì đã trái với sự thỏa thuận thiếu hiểu biết đó. Nhưng không thể có bước lùi, bởi vì nếu như vậy, công ty sẽ đi đến con đường phá sản. Vậy thì chọn đi. Cô bỏ nghề dạy học là coi như bỏ tôi, bỏ luôn cái nhà này. Em xin anh hãy thông cảm cho em. Em đã chọn con đường bất đắc dĩ này, không phải em vì tiền, mà vì danh dự của nhà mình đối với gia đình ông Lý Hán. Tôi biết danh dự nhà buôn nó như thế nào. Để không trách tôi gia trưởng cực đoan, cô cứ suy nghĩ cho kỹ. Cánh cửa nhà này luôn mở rộng để cô thay lòng đổi dạ. Chấm hết. Ba có ra không má? Hôm nay tôi rất cảm ơn chị Oanh và Dân nhận lời mời của tôi. Nào, chúc mừng sự thông cảm. Chúc mừng Dân đã Dạ từ bác sĩ thực tập. Cứ thực tập với chính thức nữa là đứng dậy đi luôn đó. Đâu có, anh đâu dám nói vậy. Anh định nói là chúc mừng em đã thành công trong ca mổ đầu tiên.
Nói công bằng, em được thực hiện ca mổ là nhờ bác sĩ Hùng. Anh ấy đã mạnh dạn công nhận em là bác sĩ chính thức. Điều mà cho đến nay em vẫn không rõ vì sao. Em là người thường xuyên thẳng thừng đấu tranh với anh ấy, lẽ ra phải bị trả thù. Về đạo đức, bác sĩ Hùng là người có thủ đoạn, nhưng về chuyên môn, anh ta biết trọng người có năng lực. Với bác sĩ Hùng, giờ đây việc gì, tôi luôn tự hỏi anh ta đang chân tâm hay đang thủ đoạn. Em tán thành cách đánh giá của chị Oanh. Cái gì xấu nói xấu, nhưng cái gì tốt thì phải thừa nhận. Còn như anh là đa nghi. Có phải vì đa nghi mà cậu kiên quyết không nhận làm phó chủ nhiệm khoa? Tôi đã nói với chị rồi, nay nói lại với dân. Thứ nhất, tôi tự thấy mình không xứng đáng. Tôi rất xấu hổ vì dính vào vụ ăn chia tiền bồi dưỡng của bệnh nhân. Thứ hai, tôi không có khả năng làm quản lý và không ham thích công việc đó. Ở đời, cái gì không ham thích và không có khả năng thì không nên làm. Lần đầu tiên trong đời em thấy anh Tạo khiêm tốn. Nào, nâng ly chúc mừng sự khiêm tốn. Có lẽ tôi bị thừa ở đây quá. Thú thật, vì sợ dân từ chối nên tôi mới mời thêm chị cho chắc ăn. Yên tâm, tôi sẽ rút lui đúng lúc mà. Chị Oanh về, em cũng về luôn đó. Em có nhớ quán Hương Đồng anh và em đã tới ăn một lần được không? Kỷ niệm sâu sắc nữa là khác. Em với anh giận nhau vì vụ thằng bé đánh giày. Nhớ dai vậy. Quán đẹp và thơ mộng. Vào đó uống chút gì còn hơn ra ngoại thành ăn chén cháo vừa của 3 quảng đồng. Đang đi vũ trường, anh lại đòi ra ngoại thành. Giờ chính anh lại đòi vào quán. Em thật tình không biết anh muốn đi chơi với em hay chỉ miễn cưỡng đi cho xong chuyện. Nếu em không thích, tụi mình ra ngoại thành. Thì vào đại đi. Thật là ngược đời. Gái trẻ phải chịu bồ già. Tụi mình đi chỗ khác tốt hơn. Sao anh toàn giở trò coi thường và chọc tức em vậy? Anh có biết là em hết sức nhìn anh như thế nào không? Đừng để em chịu đựng hết nổi. Anh nói đi chỗ khác là chỗ khác. À, hóa ra là anh sợ công khai đi với tôi hả? Tại sao chia tay rồi anh còn phải sợ? Tôi đi guốc trong bụng anh rồi. Đã vậy tôi không đi đâu hết. Anh cứ đứng đây chờ. Con có tránh được không? Không. Chị Oanh, mời chị ra đây. Không. Xin mời chị ra đây. Chuyện gì vậy cô Hồng? Hai người có chuyện gì vậy? Tôi thừa biết nơi này là nơi hai người thường hẹn hò với nhau. Con này không phải hạng vừa đâu nhé. Anh Thắng, chạy theo chiếc xe hơi vừa bỏ chạy cho tôi. Con còn đồ trên xe hả? Chạy nhanh lên, đừng để nó thoát. Có chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Bị cướp hả? Tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra với họ. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình,
xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng